Chào anh em, lại là mình, máy hàn Việt Nam đây. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến anh em cách độ một máy hàn với chi phí rẻ nhất quả đất. Đầu tiên anh em xin vợ cho mình một cái hộp nhựa bảo quản thực phẩm. Nếu vợ không cho thì anh em cứ chôm đại cũng được ca. Sau đó anh em giục cho mình các lỗ ở các vị trí như trong video nhé. Cái này mình không phải nói chi tiết vì nó rất đơn giản. Sau đó anh em đục cho mình các lỗ để gắn đồng hồ hiển thị, chít áp chỉnh dòng, dấp nối nhanh để bắt cọc hàn, lỗ để gắn công tắc nguồn, dây nguồn. Và các bạn đừng quên ở vị trí quạt thì khoan cho em nó những lỗ nhỏ để tản nhiệt nhé. Vị trí khoan lỗ là ở sau quạt và đối xứng phía mặt kia quạt của vỏ. Khoan như vậy để gió được thổi theo một hướng đối lưu tốt nhất. Rồi sau đó anh em gắn các chi tiết vừa khoan lỗ lên vỏ máy nhé. Cái này các bạn hình dung được chưa? Nếu chưa hình dung ra thì gọi điện số trên màn hình mình tư vấn cụ thể. Tiếp theo là câu quan trọng nhất, các bạn kết nối cọc hàn từ bo mạch chủ ra dắt nối nhanh. Lưu ý, ốc bắt cực ra của máy các bạn bắt chặt và tránh chạm chập với các chi tiết khác. Sau khi kết nối xong để bo mạch theo hướng như trong video, sau đó gắn quạt, công tắc nguồn, dây nguồn và gắn keo, bắt vít các vị trí giữ mạch, giữ quạt. Và như vậy chúng ta đã hoàn thành một chiếc máy hàn rồi. Cuối cùng là câu hàn thử để xem độ sướng của nó như thế nào. Trong quá trình độ máy các bạn vướng mắc và chưa hiểu ở phần nào thì liên hệ với S nhé. Chúc các bạn thành công. Nếu